Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như chúng ta đã biết, trải qua hàng vạn năm sau trận chiến song thần của tiên tổ Đường Tam, thì giờ đây Đường Môn suy thoái, Đấu La Đại Lục đã được thiết lập lại trật tự mới. Trong đó, nổi bật phải kể đến 8 thế lực được phân chia khắp đại lục. Có thể nói, mỗi một thế lực đều có cường giả vô cùng mạnh mẽ tọa chấn. Để tìm hiểu rõ hơn về các thế lực này, thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Xếp ở vị trí thứ 8, mình gộp chung Thiên Hồn Đế Quốc và Đấu Linh Đế Quốc vào một nhóm, bởi vì hai quốc gia này đều bị Nhật Nguyệt Đế Quốc tiêu diệt. Ở hai nơi này chỉ tồn tại duy nhất một vị cường giả, chính là phong hào Đấu La Thiên Dương, sở hữu 97 cấp hồn lực. Sự hiếm hoi về nhân tài cũng như nguồn lực đã khiến cho hai quốc gia này bị đế quốc Nhật Nguyệt tiêu diệt khi thời đại ngày một phát triển. Tiếp theo đứng ở vị trí thứ 8 là một địa phương rất quen thuộc với các bạn, chính là Tinh La Đế Quốc. Có thể nói đây là một đế quốc sản sinh ra rất nhiều cường giả trên đại lục. Bản thân đất nước này đã có một vị hoàng đế là phong hào Đấu La. Thật vậy, chúng ta đã được chứng kiến diện mạo của hoàng đế Hứa Gia Vĩ trong cuộc thi đấu hồn đại tái rồi đúng không nào? Ông sở hữu võ hồn tinh quan và tu vi đạt tới 94 cấp hồn lực. Bên cạnh vị hoàng đế trẻ tuổi này còn có các vị hộ quốc Đấu La. Trong đó phải kể đến Trình Cương, võ hồn Kiến Hoàng là phong hào Đấu La cấp 91, tiếp đến là Hoàng Tân Tự, võ hồn Thiên Sắc Cô Tinh là phong hào Đấu La 92 cấp. Kế đến không thể không nhắc đến cha đẻ nhân vật chính, đồng thời cũng là công tước Bạch Hổ của đế quốc Tinh La. Ông chính là Đới Hạo, võ hồn Tà Mâu Bạch Hổ, tu vi 94 cấp, ngang bằng với hoàng đế Hứa Gia Vĩ. Ngoài ra, còn có một số nhân vật chưa lộ diện cũng xuất thân từ đế quốc này, đó là Huyền Cơ Đấu La và Cự Chùy Đấu La đều đạt cấp 94. Bên cạnh đó, còn có Toái Tinh Đấu La và trị liệu thiên sứ Vương Tiên Nhi, đồng thời là siêu cấp Đấu La 96 cấp. Thế lực tiếp theo mà mình muốn nhắc đến trong video này chính là Nhật Nguyệt Đế Quốc. Đây là quốc gia vốn thuộc về Nhật Nguyệt Đại Lục. Thế nhưng, sau khi cùng Đấu La Đại Lục va chạm thì Nhật Nguyệt Đế Quốc cũng gia nhập và bắt đầu khai chiến với 3 đại đế quốc ở đây. Và rõ ràng, quốc gia này đủ thực lực để xâm chiếm các đế quốc lân cận. Trong đó, Tiếu Hồng Trần và Mộng Hồng Trần được xem là con át chủ bài của chiến đội Nhật Nguyệt, cũng chỉ có cấp bậc hồn đế mà thôi. Các cao thủ chân chính ở quốc gia này phải kể đến Từ Thiên Nhiêm, võ hồn Tử Hoàng Diệt Thiên Long là phong hào Đấu La 92 cấp. Tiếp đến là Luân Phượng, võ hồn Hỏa Phượng Kiếm, tu vi 93 cấp. Cùng với đó là Diệp Vũ Lâm, vũ hồn Tinh Không, Từ Thiên Nguyên, vũ hồn Thái Dương, Phương Dịch Hành, vũ hồn Cuồng Ngưu và Kính Hồng Trần, vũ hồn Thiêm Thư đều là phong hào Đấu La 94 cấp. Không chỉ vậy, đế quốc này còn có một vị siêu cấp Đấu La tọa chấn, chính là Khổng Đức Minh, vũ hồn Ngân Nguyệt, sở hữu tu vi 95 cấp hồn lực. Ngoài các quốc gia nói trên, không thể không nhắc đến các tông môn có thực lực cường đại, trong đó phải kể đến Bản Thể Tông. Đây là một thế lực thần bí ít người biết đến trên đại lục, tuy vậy vẫn được xem là một tông môn không thể xem thường bởi nơi đây có sự hiện diện của siêu cấp Đấu La Kim Băng, võ hồn Thân Thổ, tu vi 96 cấp. Cùng với đó là hai vị sở hữu võ hồn bản thể, phải kể đến là Độc Bất Tử và Độc Tất Tử đều là siêu cấp Đấu La 98 cấp. Đặc biệt là sau khi tự bạo hồn lực thì Độc Tất Tử có khả năng đột phá 99 cấp hồn lực. Thế lực tiếp theo trong video này phải kể đến Hạo Thiên Tông. Ở phần này, đây vẫn tồn tại là tông môn lánh đời nhưng không có thế lực nào dám xâm phạm bởi nơi này có hai vị cường giả tọa chấn. Đây đều là những gương mặt quen thuộc mà ai cũng biết, đó là Thái Thản Cự Viên thực lực siêu cấp Đấu La 98 cấp và Thiên Thanh Ngưu Mãng là cực hạn Đấu La 99 cấp, tu vi đã gần đạt đến cấp thần. Sau Hạo Thiên Tông, một thế lực cũng chưa xuất hiện trong mạch phim cho đến hiện tại, gọi tên Thánh Linh Giáo. Nơi đây như cái nôi của cường giả khi có tới 8 vị phong hào Đấu La thực lực trải đều từ 91 đến 94 cấp. Bên cạnh đó còn có siêu cấp Đấu La Trương Bằng 96 cấp, siêu cấp Đấu La Tà Phượng Hoàng Phụng Linh cấp 97 và Trung Ly Ô võ hồn Tử Thần Ma Khôi cấp 98. Chưa dừng lại ở đó, thế lực này có tới 2 vị cực hạn Đấu La 99 cấp, bao gồm Long Tiêu Giao, vũ hồn Hắc Ám Thánh Long và Thái Thượng Giáo Chủ Diệp Tịnh Thủy, võ hồn Huyết hồn Ma Khôi và Quang Minh Phượng Hoàng. Kế đến, một thế lực không thể không nhắc tới chính là Đường Môn. Đây được xem là cổ lão tông môn do tiên tổ Đường Tam sáng lập. Sau hàng vạn năm suy thoái, săn đến phần này thì Độc Khắc Vũ Hạo và đồng bạn Trọng Tấn. Trong đó, đứng đầu Đường Môn là tông chủ Đường Nhã. Cô nàng sở hữu võ hồn Lam Ngân Vương với tu vi siêu cấp Đấu La 95 cấp. Bên cạnh đó là Kinh Tử Yên, Hiên Tử Văn 91 cấp và Quý Tuyệt Trần, Siêu Cốt Y và Nam Thu Thu 92 cấp. Tất nhiên là không thể thiếu sự góp mặt của Khắc Vũ Hạo và 7 thành viên Sử Lai Khắc Thức Quái rồi đúng không nào? Cuối cùng, thế lực được xem là mạnh nhất Đấu La Đại Lục trong phần này chính là Thập Đại Hung Thú. Những hung thú này nằm rải rác trên đại lục, trong đó phải kể đến Yêu Linh, Tử Cơ và Xích Vương là hung thú hơn 30 vạn năm, Băng Bích Đế Hoàng Hạt gần 40 vạn năm, Hùng Quân 47 vạn năm, Phạt Yêu Vương 53 vạn năm, cùng Bích Cơ 58 vạn năm. Chưa dừng lại ở đó, xếp thứ 3 trong thập đại hung thú là Tuyết Đế tu vi 70 vạn năm, Tà Đế gần 80 vạn năm và cuối cùng là Đế Thiên 82 vạn năm. Trên đây là tổng hợp tất tần tật các thế lực trong tuyệt thế Đường Môn 2. Còn thiếu gì các bạn bổ sung phía dưới phần comment giúp mình nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.